Chào các bạn. Hôm nay mình và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm chất nhuộm ma quái từ dầu gội đầu. Món ăn hàng ngày của các bạn cũng có thể sử dụng iốt, cái đồ đựng, cái đồ khuấy, nhưng mà các bạn sử dụng dầu gội Lifebuoy mới được nha. Khác làm không có được, tôi làm rồi. Rồi quay kỹ nữa cha. Hương này chắc tao đập mày cái quá. Ê, sao chảy hai đầu luôn. Kỳ. Chảy không chịu. Đi. Hồi nãy tao cũng xé ra. Ủa em xé mà. Ủa mày cắn mà đâu có nghe cái lỗ của người ta đâu. Thôi mệt quá, lo làm đi. Yeah, trời ơi. Giờ tay quá. Thôi đi dục. Để mình xíu. Ok. Rồi. Đi hả? Rồi các bạn sẽ cho ít muối vào, một chút xíu thôi, như là hạt bụi vậy đó. Sao không để nhiều? Rồi. Để nhiều cho nó hư hả cha? Các bạn có thể thấy nó rất là ít. Quay lại coi. Hay chưa kìa. Nó để đồng đặt đây rồi. Chua cái đầu mày một hồi chắc đầu giả mày cái chát quá. Ghê đầu mày ghê. Tao đập mày cái. Vô viên. Mày quay vậy thằng nào em coi. Còn nhính tay xíu. Để thêm muối vô. Để thêm muối nữa. Mày làm luôn đi, tao quay cho. Làm luôn đi. Mày làm luôn đi. Mày mà nói một chữ nữa tao giả mày cái chát liền đó. Rồi sau khi mà các bạn đã tạo được như thế này rồi thì các bạn sẽ bỏ tủ lạnh khoảng là 5-10 phút thì các bạn sẽ lấy ra và nó sẽ thành công. Thì các bạn chơi một chút xíu thì nó sẽ hơi dính tay các bạn chút xíu thì các bạn sẽ bỏ tủ lạnh và các bạn sẽ lấy ra chơi tiếp. Thì các bạn cũng bảo quản trong tủ lạnh luôn, rồi chừng nào muốn chơi thì lấy ra và chơi vậy thôi. Rất là đơn giản đúng không nào? Rồi thôi chào tạm biệt các bạn nha. Chúc bạn thành công.